A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa đại chúng, hôm nay là buổi sáng ngày 11 tháng 2 năm Giáp Thìn. Đạo tràng Phật tử chùa Bầu, Phật Quang Tự, chùa Bảo Sơn và các đồng tu chúng con tu tập thời khóa buổi sáng. Mời quý vị cùng chúng con tu tập. Kính chúc quý vị một ngày mới an lành. Xin dành tặng nhau một tràng vỗ tay ạ. Chúng vẫy tay chào. Xá. Đại chúng xoay đối mặt. A Di Đà Phật. Xoay đối mặt. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.
sờ đốt trên tay cho cơ thể buổi sáng lưu thông. Chúng nghe pháp. Anh chủ giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không ngày 24 tháng 1. Sửa xưa tu nay, rửa tâm đổi hạnh, khai thị Tết âm lịch năm 2020. Chủ giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không ngày 24 tháng 1 năm 2020 tại Viện Khám học Malaysia. Các vị Pháp Sư, các vị đồng học, chào mọi người năm mới. Ngoài năm mới, chúng ta thấy trên kinh Thọ Tân Tuế xem thấy sự sám hối của Thích Ca Mâu Ni Phật đã cho chúng ta khải thị rất lớn. Đây là sự dạy bảo tốt nhất. Phật tự mình nói: này ăn Thọ Tân Tuế, ta có lỗi làm gì chứ mọi người chăng? Và không có phạm lỗi làm gì vì thân khẩu ý chăng? Năm mới, Thích Ca Mâu Ni Phật khai thị với mọi người. Ngài dẫn đầu mọi người phán định: thứ nhất, ta trong một năm này xử sự đối người tiếp nhận có lỗi lầm gì hay không? Hay nói cách khác, có làm việc gì có lỗi với người khác hay không? Thứ hai, thân khẩu ý của ta có phạm phải điều gì hay không? Nghĩa là ta có tạo thập ác nghiệp hay không? Thân thì sát, đạo danh, khẩu thiện, vọng ngữ lưỡng thiện, ý ngữ ác khẩu, ý thì tham sân si. Thân có ba, khẩu có bốn, ý có ba. Ta có phạm phải hay không? Khai thị năm mới, chúng ta có thể thể hội được Thích Ca Mâu Ni Phật ngày ngày đều là phán định như vậy. Năm mới thì là dịp đặc biệt cần phải nhắc nhở. Đó là người đã thành Phật rồi, là quả gì cứu cánh viên mãn rồi, mà còn làm như vậy. Ngày ngày đều kiểm điểm, ngày ngày phản định, huống hồ chúng ta là phàm phu chứ. Chúng ta thử suy nghĩ xem, chính mình là phàm phu sanh tử, không biết phản tỉnh, không biết sửa lỗi. Chúng ta ở trong lục đạo luân hồi, mỗi ngày một số tiếng, không hề tốt hơn. Như này phải nên biết, không phải là đang đi lên, mà chính là đang tụt dốc. Nguy hiểm đến như vậy, tiền độ
là một ngọn tối đen như mực. Còn có thể phóng nhận được sao? Còn có thể giải đại được sao? Khi vô thường đến, tay chân lóng đến lúc đó thì trễ rồi, không kịp nữa rồi. Phải nhân lúc thân thể chúng ta còn khỏe mạnh, đầu óc chúng ta vẫn còn tỉnh táo, phải chăm chỉ mà sám hối, phải triệt để sửa đổi mới. Xét lại việc học Phật đã có được bao nhiêu phần giống Phật rồi. Đây mới là người thông minh chân thật. Đây là khi qua năm mới, Phật đã làm tấm gương cho chúng ta. Tôi nhớ có một lần nhân dịp năm mới, lão sư Lý ở Đại Liên xã giảng khai thị với mọi người. Vừa mới mở đầu liền nói, dịp năm mới thì ai cũng vui mừng hớn hở. Gặp mặt nhau thì câu nói đầu tiên là xin chúc mừng. Tỉ mỉ mà suy nghĩ xem, thì có gì là đáng mừng đâu chứ? Thọ mạng thì ít đi một tuổi, nghiệp chướng thì đã tăng thêm không ít. Nghiêm túc mà nói là bi ai mà thôi, có gì là đáng vui đâu chứ? Người thế gian điên đảo hết rồi, đem chuyện đáng buồn làm thành chuyện vui. Còn chuyện đáng vui mừng thì ngay từ sớm đã quên hết sạch sẽ rồi. Nếu như chuyện của thế gian này chúng ta mỗi năm một tan nhã hơn, việc học đạo mỗi năm một nồng hậu hơn, thì đó là việc đáng mừng. Nếu như cứ làm chuyện danh pháp lợi dưỡng, ngũ dục lục trần, không xem có Phật hiệu này là một sự việc trọng đại, vậy thì có gì đáng vui mừng đâu chứ? Muốn sanh đến thế giới cực lạc, muốn học A Di Đà Phật. A Di Đà Phật ở đâu vậy? Kim vô lượng thọ chính là A Di Đà Phật. Mà mỗi ngày đều đọc tụng, mỗi ngày đều học tập, là không rời khỏi A Di Đà Phật rồi. Bất luận là vào lúc nào, bất luận là ở nơi đâu, thì cũng đều không rời khỏi A Di Đà Phật. Đây gọi là thật niệm Phật. Phải đem đạo lý ở trong kinh điển biến nó thành tư tưởng và kiến giải của chính mình, để việc giáo huấn ở trong này biến nó thành hành vi đời sống của chúng ta, để cho bản thân mình cùng với kinh điển hoàn toàn tương ứng. Kinh điển cùng với hành vi, kiến giải và tư tưởng của chính mình dung hòa thành một thể, thì gọi là kế nhập vào cảnh giới Di Đà. Mà có thể kế nhập cảnh giới Di Đà, không cần phải kế nhập hoàn toàn, mà chỉ cần kế nhập một phần, thì khả năng giảng sanh cũng có phần nắm chắc. Nếu như khởi tâm động niệm, ngôn ngữ tạo tác của chúng ta trái nghịch là những gì?
đã nói ở trên kinh. Vậy thì bạn ngày ngày đọc tụng cũng không có tác dụng gì. Bạn không thể giảng sanh. Cho nên kinh giáo không phải là để đọc tụng. Kinh giáo là để chúng ta phải thực hành. Kinh Vô Lượng Thọ dạy chúng ta phải thật làm. Chúng ta phải chăm chỉ nỗ lực mà làm. Vậy chúng ta không thể làm thì chúng ta không những không làm mà ý niệm cũng không được khởi. Phật Bồ Tát phù hộ cho chúng ta như thế nào vậy? Nhưng giáo huấn ở trong kinh điển là phù hộ chúng ta. Chúng ta có thể y giáo, phụng hành, trồng thiện nhân thì được thiện quả. Đây chính là phù hộ. Nên hành theo hạnh mà Như Lai đã hành. Dung bồi phước thiện, cầu sanh cõi tịnh. Đó là tổng kết toàn bộ của kinh Vô Lượng Thọ. Như Lai sở hạnh trên tánh hạnh là hạnh thanh tịnh, hạnh bình đẳng, hạnh giác chính là thanh tịnh bình đẳng giác. Trên sự tướng thì chúng ta đem vô lượng vô biên hạnh của Như Lai quy nạp lại thành 5 khóa hồn: tam phước, lục hòa, tam học, lục độ, thập đại nguyện nhân. Đây chính là giá đức ngọc nhân của A Di Đà Phật áp dụng vào trong đời sống của chúng ta. 5 cái khóa học này không những là căn bản tu học của pháp môn Tịnh Độ, có thể nói là tổng quy kết của lớp thầy pháp mà Thế Tôn đã viết trong 49 năm. Ở trong đời sống thường ngày, khởi tâm động niệm, ngôn ngữ tạo tác đều có thể tương ưng với tăng khóa học này. Đây chính là thực tiễn giảng đức ngọc nhân. Nếu mọi câu Phật hiệu đều có đầy đủ 5 khóa học này thì đó chính là Phật công đức. Quay đầu lại suy nghĩ chính mình, bản thân mình và Phật khác biệt ở chỗ nào? 5 khóa học này chúng ta phải đem nó làm cho đến được, để nó biến thành hành vi ở trong đời sống của chúng ta. Những lời dạy của Hòa Thượng đệ tử chúng con xin được
Trần
Cao Văn Quý, Pháp Nhân Tử Phúc Duy, hồi hướng kỳ siêu cho chư vị chân linh Cụ Bà, chân linh Trần Mạnh Hùng, mất ngày 29 tháng Giêng năm Giáp Thìn, chân linh Đoàn Mạnh Hùng, Pháp Nhân Tử Phúc Hải, mất ngày 14 tháng Chạp năm Quý Mão, chân linh Cụ Bà Lê Thị Nga, mất ngày 29 tháng Chạp năm Quý Mão, hồi hướng kỳ siêu cho chư vị chân linh hữu duyên ao đình chúng con, chân linh Cụ Bà Nguyễn Thị Thiện, mất ngày 5 tháng Giêng năm Giáp Thìn, chư chân linh hữu duyên bao đình chúng con, các chân linh cháu thai nhi, xúc xạo phụ tử, cháu Trần Đỏ, Bố Đinh, Trần Văn Thảo, mẹ Đinh Thị Thanh Huyền, Nhất Tâm hồi hướng, gặp chư chân linh xúc xạo thai nhi phụ tử, chư chân linh phụ tử ký tự nhập tự Phật Pháp tự chùa Bầu nơi vùng đất này đều hưởng công đức này mà siêu tăng các khói niệm Phật Di Đà cầu về Cực Lạc. Đại chúng có một phút cái cầu nguyện trong tâm nguyện của mọi người, phút hồi hướng cầu nguyện buổi sáng xin được bắt đầu. Nguyện ngày an lành đêm lành, chiều lành ở cả, thường giáo tự vi Phật tương nguyện, thế giải đại đạo Pháp, thường tâm tự vi Pháp, chỉ để như đại tự quy tâm. Nguyện đem công đức này hướng về sanh đều trọn thành Phật đạo. Chúng ta chân đứng lên, chúng đầu sáng, chúng xoay lưng. Tại vì hôm nay là thứ sáu lần này học mời các đồng công ra VCI và học để học tu buổi tối. Những ngày không có xe thì sẽ có xe đón, những ngày có xe thì đi phương tiện đường thì mời quý vị 7 giờ rưỡi tối đến 19 giờ tu ở tại nhà học và nhà VCI số 8A đường Ngô Quyền. Quý vị đồng tu online và các đồng tu có mặt, những các đồng tu thường xuyên tu tập của chúng ta ngày thứ sáu đến ngày học tu tập xin được tán tán ở đây để đại chúng dân tặng nhau trong chúng niệm Phật xuất tăng A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Cô Anh ơi, cô Anh ra đằng sau cái bục MC cầm cái kéo để hồi cháu để cho chị Anh đi tỉa cái này luôn. Ở dưới gầm bục MC ấy, có cái kéo để tỉa cái hoa này. Giờ bà con xin chào An Nhiên, chào cô Bảo Ngọc, cô Thúy, chào cục mỡ của chú Tứ nha, thằng béo tròn kia nha. Chào chú Hưng Thanh Trù, chào cô Nga Lê, chào cô Đôi Nguyễn, chào cô Quỳnh Chi, chào Bầu Trời Ước Mơ, chào anh Sơn Thanh, anh Sơn con mẹ Hà Ngàn, chào Ngân Khánh, chào Ngọc Hồng, chào Hoa, chào cô Hoa Đặng, chào cô Nguyễn Thị Thanh Hương, con chào thầy Tâm Trí. Cái kéo đâu cô? Chào mọi người nha.
Dì Lương ơi, ra xe đi dì Lương ơi.